Xin chào anh em nhé. Tiếp tục đối với series N8N thực chiến nhé. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho anh em toàn bộ workflow tạo video thời trang từ sao chép sản phẩm của đối thủ mọi người nhé. Thì mọi người cùng xem với video đầu vào nó là như thế này. Thì đây nhá, ví dụ như những video như thế này, anh em nào bảo motion control có thể làm được nhưng mà không mọi người nhé, tại vì do nó chuyển cảnh quảnh quá là nhiều. Thì mình sẽ sử dụng sao chép toàn bộ cử chỉ như thế này và mình sẽ tạo ra một video hoàn thiện như thế này, anh em cùng xem nhé. Thì đây chính là một workflow mình đã hoàn thiện cho anh em. Thì video anh em chỉ việc là paste cái đường link video mà anh em cần clone. Thì ở đây anh em có thể paste 4 nền tảng. Ví dụ như workflow mình đang làm đây là anh em có thể là paste Facebook, Instagram, YouTube, TikTok hoặc là Douyin mọi người nhé. Thì nó sẽ download toàn bộ cái workflow này. Và đây chính là cái luồng làm việc mình sẽ hướng dẫn cho anh em này. Mình sẽ download tất cả những cái nền tảng khác và sau đấy mình sẽ cắt frame ở 2 giây đầu hoặc 1 giây đầu do anh em setup để mình lấy hình ảnh đấy, và sau đấy mình sẽ thay người mẫu của mình, sản phẩm của mình vào đúng bối cảnh của họ luôn mọi người nhé. Tại vì để mà nhiều khi có một vấn đề mà anh em làm tự động hóa ấy, là khi mà anh em để AI tự gen ấy, có rất là nhiều hình ảnh và có rất là nhiều bối cảnh nó sẽ giống nhau mọi người nhé. Thì để đây mình sẽ sao chép được cái phần bối cảnh của khách hàng này, của đối thủ này, và sao chép được cái cử chỉ đối với ví dụ như là người mẫu đứng trước gương thì nó sẽ cũng là sao chép luôn, hoặc là người mẫu mà sâu mặt thì nó cũng sao chép kiểu như thế mọi người nhé. Và sau đấy mình sẽ tạo ra được một hình ảnh bằng sản phẩm của mình và theo phong cách của đối thủ. Tiếp tục mình sẽ tạo cái from chuyển động và mình sẽ phân tích cái video của đối thủ trước nhé, phân tích cử chỉ này, xoay người hay như thế nào và thay đổi góc máy đấy và hiệu ứng. Sau đấy tiếp tục mình sẽ cho AI là viết from dựa trên phân tích chuyển động của video đối thủ. Tiếp tục nữa và mình sẽ cho Kling 2.5 để tạo ra video mới hoàn toàn mọi người nhé. Video Kling 2.5 ấy thì có một nhược điểm là không có âm thanh. Thì ở đây mình sẽ có hai luồng cho anh em. Một là mình sẽ sử dụng là tìm kiếm nhạc nền. Đấy, những cái nhạc nền hot ở trên TikTok hoặc là Douyin, hoặc là mọi người có thể là tách cái nhạc nền của video đối thủ ra và mọi người lấy cái nhạc nền đấy và add vào trong video của Kling vừa tạo ra 10 giây. Anh em có thể là sao chép hoặc là anh em có thể là làm đối với những video 15 giây đối 3 phân cảnh. Đây mình chỉ làm với một phân cảnh 10 giây thôi. Anh em có thể nâng cấp thêm nhé. Đầu tiên nhé, mình đã chuẩn bị một file Google Sheet như thế này. Ở đây mình có cất các cột như là video cần clone này. Khi anh em đăng ấy, làm ấy, anh em chỉ việc là setup ở trạng thái là chờ đăng. Thời gian đăng ở đây mình sẽ để thời gian ở trong tương lai nhé. Mình có khoảng tầm là 100 đường link ở đây. Đấy, có khoảng tầm 100 đường link ở đây và mình sẽ để ở trạng thái là chờ đăng mọi hết nhé, cả 100 link đấy. Tiếp tục phần thời gian mình sẽ để cho là thời gian ở trong tương lai. Tên sản phẩm ví dụ anh em có khoảng tầm là 100 mẫu ảnh, 100 cái hình ảnh sản phẩm. Đây ví dụ đây là một cái sản phẩm. Đây là một sản phẩm của shop nhé. Thì mọi người có 100 đường link này, 100 hình ảnh này. Thì anh em chỉ việc là quản lý ở trên file Google Sheet thôi. Anh em chọn nhé, ví dụ mình sẽ chọn là váy này, mình sẽ chọn là váy. Đấy thì tự động nó sẽ trả cho mọi người đường link sản phẩm ở đây. Tiếp tục sau đấy nó sẽ trả cho mọi người đường video raw là video chưa nhạc, và nó sẽ trả mọi người là video hoàn thiện là video đã có nhạc rồi đấy, và ép nhạc vào rồi. Thì workflow của mình đây là những cái file sheet cơ bản của mình như thế này. Phần này mình đã hướng dẫn ở cho anh em rất là nhiều rồi đấy. Tiếp tục là mình sẽ download cái đường link Douyin đấy về. Để download được này, mọi người quay trở lại con revitapi.com. Anh em truy cập vào trang là revitapi.com nhé. Mọi người ấn vào phần là tài liệu. Ở đây mình đã hướng dẫn anh em rất là nhiều lần rồi và hướng dẫn giới thiệu về hệ sinh thái của Revit API, gồm có là lấy API key cho N8N, ví dụ như là download, edit video, chỉnh sửa video, hoặc là công cụ AI automation N8N. Anh em nào mà chưa có N8N thì anh em có thể truy cập vào cái trang là n8n.revitapi.com mọi người nhé. Anh em nào muốn dịch tự động đối với những video với Douyin, hoặc là anh em đối với những video về review phim thì anh có thể sử dụng cái công cụ là AI Dubbing này. Và anh em ở workflow này thì anh em cần một công cụ là AI tạo ảnh và AI tạo video là AI Studio đấy ạ. Anh em ấn vào phần doc.revitapi.com để download được video thì anh em kéo xuống giúp mình vào social download. Ở đây mình đã hướng dẫn cho anh em rồi. Ví dụ anh em mà cần download Douyin chẳng hạn thì anh em chỉ việc là copy cái đường link này, copy cái CIL mẫu đấy, và thay cái phần là social bằng cái nền tảng mà anh em muốn đăng. Anh em copy xong nhá, quay trở lại đối với N8N này, anh em thêm một nốt giúp mình là nốt HTTP request import CIL giúp mình. Đấy, thì ở đây ví dụ Douyin thì anh em là download Douyin, YouTube anh em sẽ thay là YouTube, Facebook là thay đây Facebook, và Instagram thì sẽ thay là Instagram, TikTok thay bằng TikTok, và URL chính là cái URL mà anh em cần sao chép. Thế là xong. Thay API key của anh em ở trong đây nhé. Ở đây anh em cần phân biệt là API key của con
Revit API và con API key của app.revit API mọi người nhé. Hai phần này là hai phần API key khác nhau. Một cái là trường là X API key thì anh em lấy ở trên là app là revit API.com, đăng ký đăng nhập như bình thường. Anh em ấn vào phần cài đặt thì đây chính là API key của anh em và anh em sao chép cái này nhé. Còn ở phần AI tạo ảnh và tạo video thì anh em lại phải truy cập một cách khác, là anh em ấn vào phần API và lấy API key ở đây. Hai model khác nhau mọi người nhé. Mọi người sao chép và sao chép cái API key ở đây. Quay trở lại đối với N8N, anh em thay API key của anh em đây và bắt đầu là kéo cái này, kéo cái từ là nút filter 3 video cần clone kéo về đây là tự động nó sẽ ấy mọi người nhé, tự động nó sẽ download cái video này về. Đấy thì ở đây mình đã kết nối rồi. Tiếp tục mình sẽ sử dụng một cái nút edit field, tại vì bây giờ mình đang sử dụng download 4 nền tảng thì ở mỗi nền tảng nó sẽ trả ra một định dạng video URL nó khác nhau, đúng không? Thì bây giờ mình sẽ set up là video URL nó chính là cái đường link mà video doing nó vừa mới sẽ trả về đây. Mọi người kéo cái này về trả đây. Và audio, độ dài của video, độ dài audio là 11 giây. Bây giờ mình sẽ sử dụng một cái nốt là một frame nhé, cắt một frame ở giây thứ hai. Đấy. Đây mọi người có thể là cắt giây ở giây thứ hai nhé của video gốc, mình sẽ cắt và ra cái này. Đây chính là một cái payload mà cái endpoint này nó nằm ở trong cái phần là thư viện mình đã chia sẻ cho anh em rồi. Đây mình đã chia sẻ cho anh em ở trong group là cộng đồng revitapi.com, cộng đồng AI Automation N8N Revit mọi người nhé. Thì ở đây chính là cái thư viện mà mình đã chia sẻ cho anh em rồi. Anh em ấn vào phần bình luận đây này, đã gửi cho anh em một cái file JSON ở đây rồi. Anh em sao chép file JSON và lấy được cái file JSON này thôi mọi người nhé. Thì cái nốt này mình đã chia sẻ rồi thì anh em lấy ở trong bình luận và copy sang này phần này, nó chính là cái workflow này đây. Thì đây chính là cái thư viện mà mình đã chia sẻ cho anh em. Anh em xem này, cái phần là create thumbnail đây, nó chính là cái phần body này mọi người nhá. Mọi người lấy ở giây thứ bao nhiêu và anh em sử dụng ChatGPT nó viết lại body, hoặc là anh em sao chép đúng cái body của mình đã viết. Anh em chỉ việc là thay đổi giây thôi mọi người nhá. Đây ví dụ như là ở đây là mình đang để là 2 giây và anh em copy cái này này, nó sẽ trả cho mọi người một cái hình ảnh ở giây thứ hai nhá. Đây nó sẽ trả cho mọi người một cái đường lại hình ảnh là giây thứ hai này. Để ghép được cái job này thì mình đã chia sẻ cho anh em rất là nhiều lần rồi. Đó chính là mọi người sử dụng là method là bot này, endpoint là api.revit.com, page get job status này. Đấy, và đây chính là body, ở đây chính là cái phần là job ID vừa mới tạo ra ở cái nốt mà cắt frame đấy ạ. Đây nó trả cho mọi người ở giây thứ hai đây mọi người nhé. Đây là cái hình ảnh của video gốc. Đây là hình ảnh của video gốc mình lấy ở giây thứ hai. Mình sẽ sử dụng cái video gốc đấy, hình ảnh đấy, và mình sẽ cho AI tạo ảnh với một cái prompt đơn giản. Mọi người có thể sử dụng AI để viết bài nhé, AI để tạo ảnh nhé, hoặc là để viết prompt nhé. Thì mình ở đây là mình luôn luôn là sử dụng ảnh một, tức là cái ảnh mà ảnh này, ảnh sản phẩm mẫu của anh em đấy. Ở trong file Google Sheet nó chính là cái ảnh sản phẩm đấy ạ. Luôn luôn sử dụng ảnh một để add vào trong ảnh 2 mọi người nhé. Về bối cảnh này, về góc máy này và phong cách này. Mọi người để ý nhé. Đây là người này nó đang là sâu mặt đúng không? Nhưng mà đến cái phần là ở trong video họ lại là cầm điện thoại trước gương. Đấy, hai cái là khuôn mặt khác nhau và hai cái phong cách bối cảnh mọi thứ là khác nhau. Thì bây giờ mình sẽ sử dụng cho AI tạo ảnh dựa trên cái ảnh mà mọi người vừa mới cắt ra và hình ảnh sản phẩm của mọi người. Thì đấy, cái phần là AI.revitapi.com này, mọi người quay trở lại cái trang là app.revitapi.com giúp mình với nhá. Thì anh em ở đây mọi người ấn vào phần là video image generate, mọi người tùy chọn model nhé. Ở đây mình đang sử dụng là GPT Image 2.0 thì anh em có thể là sử dụng tất cả các model ở đây. Anh em nào sở thích model nào thì anh sẽ chỉ việc là sao chép cái CIL mẫu này và import vào trong N8N giống như vừa trước mình đã làm rồi mọi nhé. Và API ở đây là mọi người lấy ở trong cái web này nhé, chứ không phải là API ở trong cái web là Revit API. Hai nền tảng, hai công việc và hai tác vụ khác nhau. Đấy, đây là cùng chung một hệ sinh thái nhưng mà mỗi web và mỗi app nó là một cái tác vụ khác nhau, nên anh em phải lấy API ở từng nền tảng cho tác vụ nào và nhớ là phải đọc phần tài liệu API cho nó chuẩn mọi người nhá. Quay trở lại đối với workflow này, mọi người đã tạo ra được một cái job ID như thế này rồi. Đây mình sử dụng một cái prompt này, anh em có thể là sao chép cái prompt này mọi người nhé. Mình sẽ cho nó bake nó tầm là 30 giây và nó trả cho mọi người một cái kết quả là cái hình ảnh. Đây nhá, mình cùng phân tích nhá. Hình ảnh ban đầu của mọi người nó là hình ảnh này. Hình ảnh của trong video nó là hình ảnh một cô gái mà đang cầm điện thoại trước gương. Bây giờ mình muốn cho hình ảnh của sản phẩm mình, váy của mình và mẫu của mình sử dụng theo đúng phong cách của video gốc thì nó đã tạo ra cho mọi người một kết quả như này. Cũng cầm điện thoại trước gương, đây mọi người có thể thấy nhé. Đây là video gốc này.
Đây là video AI tạo ra này, hình ảnh do AI tạo ra này. Đấy, nó sử dụng theo đúng cái bối cảnh này, cái hình ảnh dân nhân vật và cái mọi người thể để ý background. Background nó cũng là sản phẩm cũng là trong background của đối thủ luôn. Tại vì sao? Tại vì là khi mà anh em có nhiều video đối thủ rồi, anh em cứ sao chép như thế này thì cái lượng content và mọi người sẽ không bị bó hẹp ở trong cái việc là sáng tạo về background hoặc là cái phong cách chuyển động nhá mọi người nhá. Cứ đối thủ vì họ đã làm những video rất là tốt rồi thì bây giờ mình chỉ việc là sao chép của họ thôi, bằng cách là thay sản phẩm và mẫu của mình vào. Tiếp tục mình đã có ảnh rồi, mình sẽ sử dụng cái ảnh đấy, mình sẽ upload lên Google Cloud. Tại vì sao? Cái này ý, mình tiếp tục nhá, mình sẽ nói về cái luồng của mình. Cái luồng của mình là bây giờ là đến bước là phân tích chuyển động của video đối thủ. Thì để phân tích chuyển động của đối thủ thì anh em phải sử dụng là cái model là Gemini đúng không? Nhưng mà Gemini hiện tại đây, mọi người ấn vào Gemini này về phân tích video, mọi người sử dụng một cái nốt này. Thì cái việc mà để kết nối Gemini này ấy, anh em sẽ bị một cái vấn đề là nó sẽ không cho free mọi người nhé, nó không cho free, nên bắt buộc là anh em phải sử dụng qua là phân tích của Vertex mọi người nhé. Đây, đó là cái endpoint này để sử dụng cái model là Gemini và Gemini này để phân tích, và nó là mình đang sử dụng đây là Vertex mọi người nhé. Cái phần này nó hơi rất là nhiều và nó rất là loằng ngoằng, mình sẽ hướng dẫn cho anh em để mà lấy được cái phần đây, mọi người phải kết nối được là cái Google Service Cloud account của Gemini đấy, thì mọi người mới xác minh được cái Vertex và sử dụng API miễn phí của Google nhé. Nếu mà không mọi người mua thì chi phí cực kỳ là cao để phân tích video đấy. Nhớ mọi người nhé, tại vì phân tích video nó chỉ sử dụng từ những cái đường link của bên Google Cloud thôi, nó chỉ sử dụng ở những cái bên của Google Cloud nó cung cấp thôi đấy, và nó sẽ phân tích được cái video này. Đây chính là kết quả nó phân tích. Thì tiếp tục mình sẽ cho nó code này để lọc toàn bộ cái from này, cái from nó vừa mới phân tích xong, và mình sẽ cho AI agent nó đọc lại toàn bộ cái from nó vừa phân tích, và dựa trên cái from đấy mình sẽ yêu cầu nó viết chuyển động cho link. Anh em có thể là thay đổi những cái sản phẩm khác thì anh em sẽ thay đổi from nhé. Đây mình đang sử dụng Clang 2.5, anh em nào có thể là sử dụng là Grok hoặc là sử dụng các model khác như là Sedan hoặc là Link 3.0 đấy. Ở trên web là app.revit này thì lại không có vel, nên là anh em lại không làm được với vel, phải vel rất là hài lỗi. Đợt này nó đang fix rất là nhiều. Đấy, thì đây là một cái from cho AI agent của mình. Anh em có thể là sao chép cái này hoặc là anh em có thể tự viết nhé mọi người nhé, tự viết và image to video. Thì đây chính là cái body này, nó đã phân tích là từ 0 đến 1 giây người phụ nữ như thế nào, từ 1 đến 2 giây người phụ nữ như thế nào, và từ 2 đến 3 giây, và mình sẽ yêu cầu nó viết khoảng tầm cho đến cái video tầm 10 giây mọi người nhé. Tại vì mình đang làm một video 10 giây. Đối với những video đối thủ mà 15 hoặc 20 giây thì anh em phân tích và anh em sẽ tạo những cái video ngắn và ghép lại mọi người nhé. Ví dụ từ 0 đến 10 giây nó là cái này, 10 đến 20 giây nó là cái này, thì bắt đầu là anh em sẽ sử dụng AI agent và chia thành hai phân cảnh. Nó giống như cái video gần nhất mọi người xem lại, ở video đấy mình đã có là hướng dẫn anh em là chia phân cảnh và tạo với video là đồng nhất nhân vật rồi mọi người nhá. Tiếp tục là mình đã có được là một phân cảnh 10 giây như thế này rồi, mình sẽ sử dụng model Clang. Model Clang với endpoint là ai.revit api.com v1 video generate. Thì anh em lấy được endpoint này ở đâu thì anh em quay trở lại cái trang là Revit app.revit api.com nhé. Này, ấn vào phần là video generate. Ở đây mình đang chọn là model Clang 2.5 turbo. Đấy, với thời lượng là 10 giây, anh em có thể sử dụng 5 giây. Anh em copy cái CIL này vào, và đây là toàn bộ cái payload mà ở trên web nó đã hướng dẫn anh em copy cái này vào trong phần N8N và anh em import CIL. Đấy, vào HTTP và import CIL giúp mình. Thì anh em import vào trong đây, và việc của anh em chỉ việc là thay API key ở đây thôi. Đấy, model là sử dụng 2.5. Cái phần là body from ấy, nó chính là cái from mà do AI agent nó vừa mới tạo ra anh em nhé. Anh em kéo nó về trong đây là xong. Thời lượng là 5 giây hoặc 10 giây tùy anh em. Đây là 916 hay 616 9 tùy anh em nhé. Ok. Tiếp tục mình sử dụng một cái node web và mình sử dụng một cái get là get job ID. Thì cái này mình hướng dẫn anh em rất là nhiều lần rồi. Anh em có thể xem lại những video khác hoặc là đọc ở phần doc, phần tài liệu của API của Revit API doc này mọi người nhé. Quay trở lại N8N thì nó đã tạo ra được một video như này, anh em cùng xem này. Đây là video do AI tạo ra, không có âm thanh mọi người nhé, không có âm thanh. Đấy, thì đây là video không có âm thanh. Anh em có thể nhá, bắt đầu làm bây giờ mình sẽ tiếp tục đến luồng làm việc thứ 3.
nó đã tạo ra được video 10 giây rồi thì bây giờ anh em sẽ có rất là nhiều cách, là một là tách nhạc nền, hai là tìm kiếm nhạc nền và ép vào trong video. Thì ở đây mình đang sử dụng một cái model là tách nhạc nền nhé. Đầu tiên mình sẽ chuyển đổi cái MP4 vừa rồi, nó chuyển thành MP3. Nó chính là cái video mình đã hướng dẫn anh em rồi, anh em có thể xem lại. Đây nhá, anh em truy cập lại cái kênh YouTube của mình và anh em xem lại cái phần là series N8N này, bài thứ 6 là API tách nhạc nền nữa. Ở workflow này mình đã hướng dẫn chi tiết rồi. Thì đó chính là toàn bộ cái workflow, cái phần là cuối này. Đấy. Đầu tiên là sẽ tách từ MP4 sang MP3 và MP3 sẽ tách thành hai, là một là nhạc nền và vocal hoặc là instruction, adjustment và vocal. Thì bắt đầu là mình sẽ lấy được cái phần vocal rồi và mình sẽ ép vào trong video gốc thôi, và kết quả nó tạo ra đó chính là cái video này. Mọi người xem này. Thì đây là mình đang lấy từ video gốc mọi người nhé. Thì anh em có thể là sử dụng một cái nốt khác. Đây mình sẽ hướng dẫn anh em luôn, là mọi người quay trở lại doc.preview.com, mọi người kéo xuống phần tìm là music search hoặc là music trend. Ở đây mọi người sử dụng cái nốt giúp mình là TikTok Music Trend chẳng hạn. Bảng xếp hạng nhạc phổ biến ở thị trường Việt Nam trong vòng 30 ngày này, hoặc tăng nhanh trong vòng 7 ngày vừa qua này. Mọi người sẽ sao chép cái video này, cái endpoint này. Thì hôm sau mình sẽ hướng dẫn cho anh em toàn bộ những cái endpoint khác. Ví dụ như là lấy video trend này, video TikTok trend này và video search video ở trên đây. Hôm sau mình sẽ làm riêng một series về hướng dẫn cho anh em những cái phần endpoint này mọi người nhé. Thì đây chính là một trong những cái workflow mà mình đã và đang thực hiện cho khách hàng. Anh em có thể là tham khảo cái workflow này nhé. Hoặc là đối với anh em nào mà có nhu cầu có thể là set up thêm như thế nào thì anh em cứ trực tiếp inbox cho mình. Thì cái workflow này mình toàn bộ chỉ sử dụng 3 với model AI, là một là GPT để tạo prompt này, hai là Revit A3.com để tách nhạc nền và edit video, chỉnh sửa video, add audio. Đấy. Và một cái nữa là mọi người sử dụng là con app.revit a3.com giúp mình thì để tạo ảnh và tạo video. Thì ở trong cái phần con app này có rất là nhiều model và anh em có thể tham khảo nhé. Đây ví dụ đây là một cái video mình đã tạo ra, mọi người có thể tham khảo này. Đây mọi người nhá, ví dụ nhá, mạng hơi chậm. Đấy, thì đây là một cái video về anh em bán đồ ngủ chẳng hạn. Thì anh em có thể là sao chép video đối thủ về đúng background ở trong phòng ngủ như thế này, và anh em sao chép thôi, đơn giản cực kỳ đối với mọi dạng video mọi người nhé. Hoặc là anh em nào làm váy cưới thì đây chính là một cái video về váy cưới của mình. Đây nhá, video này mọi người nhá, anh em có thể tham khảo này. Đấy. Ok chưa? Thì hôm nay mình đã chia sẻ toàn bộ cái workflow này rồi. Anh em nào có nhu cầu tạo ảnh, tạo video hoặc là làm workflow tự động thì cứ inbox cho mình. Và tiện đây thì anh em truy cập giúp mình cái trang là app.revit.a3.com nhé. Bảng giá thì cực kỳ là rẻ cho anh em. Ví dụ 149.000 cho 2.000 credit tạo video Clean cũng được mọi người nhé. Clean 2.5 này. Hoặc là anh em có thể là sử dụng đối với là gói 1.4 triệu tạo được khoảng tầm 800 video Clean 2.5. Đấy. Hoặc là gói Unlimited 1.6 triệu thì anh em tạo không giới hạn đối với Clean 2.5 nhưng mà dưới 5 giây anh em nhé. Thì anh em nào có nhu cầu thì cứ truy cập vào web này giúp mình. Xin chào mọi người nhé.